Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 30, sau khi Vương Lâm đi tới Cấm Sơn, anh ấy liền phát hiện ra có người tới đây từ trước và thay đổi cấm chế ở nơi này. Thời gian qua đi, Vương Lâm cùng hai tên ma đầu rất nhanh đã phải dừng lại. Theo như Vương Lâm cẩn thận tính toán, chính mình không biết gì về cấm chế. Bởi vậy, nếu như đi tiếp sẽ là cực kỳ nguy hiểm. Cũng vì lý do này, đứng trước cấm chế, anh ấy liền cẩn thận dùng thần thức dò xét. Sau đó, tính toán từng chút một, Vương Lâm liền cho đám tiểu thú lách qua khe hở giữa hai cấm chế, và rốt cuộc tiểu thú cũng có thể qua được. Men theo con đường đó, Vương Lâm cũng liền tiến về phía trước. Thế nhưng, tới đây, Vương Lâm lại nghĩ lại, nếu theo phương pháp này, phải rất lâu chính mình mới có thể vượt qua được ngọn cấm sơn này. Bởi vậy, Vương Lâm liền ngồi xuống, sau đó, anh ấy cẩn thận quan sát cấm chế ở nơi đây. Lần này, Vương Lâm quan sát vô cùng chăm chú, ngay cả những rung động tới từ từng ngọn cỏ, nó cũng bị anh ấy nhìn thấu. Cứ thế, mọi biến hóa ở đây, cho dù nhỏ nhất cũng đều bị Vương Lâm nhìn ra. Cuối cùng, sau khi biết được một chút kiến thức về cấm chế, Vương Lâm liền bắt đầu thử cách để hóa giải. Thế nhưng, anh ấy vẫn phải nhận thất bại, việc hóa giải cấm chế không hề dễ chút nào. Qua nhiều lần thử nghiệm, Vương Lâm rốt cuộc cũng thành công và phá được một đạo cấm chế dễ dàng nhất ở dưới chân núi. Cứ thế, càng ngày, hiểu biết về cấm chế của Vương Lâm càng gia tăng. Thế nhưng, anh ấy vẫn không ngừng nghiên cứu tích lũy thêm kiến thức. Mỗi đạo cấm chế mà Vương Lâm phá giải thành công, anh ấy đều ghi nhớ và tìm ra được trọng tâm của nó. Bởi thế, anh ấy cũng hiểu thêm về cấm chế. Thế nhưng tới đây, Vương Lâm bỗng nảy ra một suy nghĩ trong đầu, để mình được an toàn, nếu có người đến sau cũng nên cẩn thận một chút. Nghĩ tới đây, Vương Lâm bắt đầu kết ấn theo sơ đồ. Ngay lập tức, trước mặt anh ấy, đạo cấm chế trước mặt đột nhiên biến đổi. Ngay sau đó, một cái hình tròn có màu đỏ như máu tựa như mạng nhện hiện ra và xoay tròn trước mắt Vương Lâm. Chưa hết, bàn tay chỉ về phía trước, sau đó tiếp tục huyễn hóa. Vương Lâm liền cẩn thận sắp xếp lại từng đạo cấm chế trong trận pháp này. Cứ thế, theo sự biến đổi của trận pháp, tử khí không ngừng dâng lên, một dòng chữ có màu đỏ như máu xuất hiện. Tiếp theo, Vương Lâm lại bước tiếp hạ cấm chế lên từng cái trận pháp tiếp theo. Nhất thời, bên trong trận pháp xuất hiện thêm biến ảo. Lần này, trận pháp xuất hiện những thanh kiếm có màu đỏ như máu, nếu như không may rơi vào, chỉ có thể bỏ mạng ngay lập tức. Không những thế, thân hình khẽ động, Vương Lâm còn mang cực cảnh thần thức ra bên ngoài, quả lôi điện nổ tung rồi tỏa ra xung quanh. Cứ thế, theo thân hình của Vương Lâm biến ảo, cấm chế ngày càng mạnh hơn, muốn hóa giải là không dễ chút nào. Không lâu sau, Vương Lâm cũng đã lên đến lưng chừng núi. Ở tại đây, theo bàn tay anh ấy huyễn hóa, từng tia lôi điện không ngừng tỏa ra. Nhất thời, khi những tia sét đánh xuống, đất đá như muốn nổ tung, nơi đây tối sầm lại, tựa như cơn bão đang ập xuống. Cũng trong lúc đó, ở tại chân núi, bây giờ cái tên Bát Cực Ma Quân mới tới nơi, thân hình hắn ta ngã xuống không ngừng thở dốc. Dường như cửa ải thứ nhất, hắn ta phải rất khó khăn mới có thể vượt qua. Thế nhưng rất nhanh đứng lên, thân hình lão ta liền phóng lên không trung. Sau đó bàn tay đánh ra, một đạo công kích mang theo màu xanh huyền bí cứ thế đánh thẳng vào cấm chế trước mắt mình. Nhất thời, một trận rung động vang lên, cấm chế nơi đây liền bị phá nát. Quả nhiên, chuẩn bị 1000 năm với hắn quả không tốn công vô ích. Tuy vậy, cách sử dụng năng lượng mạnh mẽ của lão ta tiêu hao rất nhiều sức lực cùng pháp bảo, không lâu sau cũng phải chậm lại. Cũng trong lúc đó, ở một nơi xa, Lục Dục Ma Quân cũng rất nhanh đã cùng cậu thiếu niên đi được gần hết chặng đường. Giờ đây, hai người họ đã ở gần đỉnh núi. Mỗi khi đi qua, cấm chế lại không ngừng được giăng ra ngày càng mạnh. Thế nhưng, hắn ta cũng phát hiện cấm chế của mình có rất nhiều cái đã bị mất đi tác dụng, hiển nhiên bị người khác hóa giải. Cảm nhận được điều này, Lục Dục Ma Quân tức giận, ngay lập tức hắn ta liền giăng ra những cái bẫy mạnh hơn, cản bước người đến sau. Cũng trong lúc đó, ở gần đó, sau 7 năm trôi qua, Vương Lâm giờ đây về mặt cấm chế đã có chút thành tựu lớn, kinh nghiệm đầy mình. Rất nhanh, đứng ở Cấm Sơn, thân hình Vương Lâm khẽ động, hai tay nhanh chóng kết ấn, lôi điện không ngừng phóng ra xung quanh. Sau đó, trên tay anh ấy xuất hiện một cái vòng tròn này mang theo một màu đỏ trắng, nhìn qua có chút kỳ dị. Thế nhưng, điều đặc biệt nhất vẫn là vẻ ngoài của Vương Lâm, mái tóc giờ đây đã lấm tấm những sợi tóc bạc. Cứ thế vừa đi vừa hạ ra cấm chế, Vương Lâm thoáng chốc đã tới được một cây cầu. Ở tại nơi đây, Vương Lâm lại gặp phải cấm chế lồng cấm chế. Nhất thời, anh ấy cũng phải dừng lại và nghiên cứu nó. Sau đó, anh ấy bàn tay khẽ động, cấm chế liền biến đổi và gia tăng độ khó. Đến đây thì hết tập 31 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.